Rồi, hiểu chào tất cả anh em. Hôm nay thì có con xe OEA 110 anh em ạ. Con này bị kẹt quả ga anh em nhé. Đây anh em nhìn này. Đấy. Thì đây là xe con OEA 110 bị kẹt quả ga này. Những cái dòng này thì thường thường hay bị kẹt quả ga anh em ạ. Nếu như mà các em nhỏ ấy đi rất là nguy hiểm. Nếu như chúng ta không xử lý được cái tình huống thì cực kỳ nguy hiểm anh em ạ. Đấy. Thì bây giờ chúng ta sẽ tháo nhá. Chúng ta tháo cái cánh yếm này ra để chúng ta xem có phải là bị kẹt quả ga thật hay không, hay là đứt dây ga, đúng không? Thì anh em chúng ta kiểm tra như này thì chỉ thấy là chúng ta thấy nó rồ ga lên là tắt máy thôi. Thì bây giờ chúng ta sẽ tháo cánh yếm này ra để chúng ta kiểm tra nhé. Anh em chúng ta kéo giật ra nhé. Đấy, bây giờ chúng ta sẽ tháo cái quả ga này ra, chúng ta kiểm tra xem là nó bị làm sao. Đấy. Bây giờ chúng ta chỉ cần tháo quả ga này ra thôi anh em ạ. Nó mà đứt dây thì chúng ta biết ngay, hoặc là nó bị kẹt quả ga là chúng ta biết ngay. Cái này là kẹt quả ga nha, kẹt cứng luôn này anh em này. Đấy, anh em nhìn rõ không ạ? Nhìn nó không rõ lắm đúng không? Cái dỉ ngoen này anh em này. Cái dỉ ngoen này. Kẹt cứng, đét nó không lên được luôn này. Đây này. Đấy. Chặt thế. Đấy. Thì anh em biết kẹt quả ga chưa? Đây là kẹt quả ga nha. Chặt lắm anh em ạ. Vậy kéo mạnh đấy. Ây da, không ra được anh em. Đấy. Đây là kẹt quả ga nha. Cái này tí nữa chúng ta tháo ra chúng ta đánh. Cái này chúng ta ga lên thì nó vẫn lên xuống này. Dây vẫn tốt nhá. Đấy. Trong đây thì rỉ hết này, rỉ ngoèn luôn này. Anh em chúng ta khóa xăng vào. Dùng bằng súng bắn cho nó nhanh. Theo hiểu nghĩ là con này cũng lâu lắm rồi anh em ạ. Lâu năm rồi không có bảo dưỡng gì nó mới kẹt như này. Bạn ra nó cũng rất là đơn giản thôi anh em ạ. Đấy, để chúng ta sửa chữa được một cái chế nó khá đơn giản anh em ạ. Đây anh em có hiểu tháo ra nhá. Khi chúng ta đã tháo cái chế ra chúng ta làm thì anh em chúng ta cứ tháo ra chúng ta vệ sinh cho khách hàng luôn. Đó. Để là như này nó bẩn quá anh em ạ. Đấy, những cái chế xịn này thì nó
Cả triệu bạc anh em nhìn rất là bẩn nhá. Tháo hết gít lơ chính, gít lơ phụ ra nhá. Rất bẩn luôn anh em ạ. Cái này Hiếu sợ lâu quá không, em nó không vệ sinh. Cái này tháo ra có khi toàn đất này anh em ạ. Ôi giời. Tháo đây này, ra hết ốc rồi nhưng mà nó ra hết gen rồi nhưng mà nó rất là chặt. Đấy. Xùi như này cơ mà anh em. Anh em nhìn rõ không? Đây, chúng ta vặn hết con này ra nhá. Đấy. Ở đây thì nó có một cái nhựa anh em ạ. Cái nhựa ở đây này. Thì chúng ta vẫn cứ sử dụng cái bộ dụng cụ mà chúng ta có thể làm xử lý cái kẹt quả ga anh em nhé. Khi chúng ta làm cái bộ này rồi thì chúng ta có thể bảo hành cho anh em 5 năm cũng không làm sao cả. Thì cái này chúng ta đánh kỹ thì đi rất là được lâu. Đấy. Đây, chúng ta cứ đưa vào đây chúng ta đóng thôi. Đây. Đấy. Chúng ta đóng xong rồi ta quay một phát để cho nó cắt những cái chốt nhựa bên trong này, cái chốt nhựa nó thừa ra này. Hiếu sẽ làm luôn cho anh em để anh em nhìn luôn này. Đấy. Đây, đóng ngập luôn đây. Thò lõ ra luôn này. Rồi bây giờ chúng ta sẽ siết. Đây, lấy cái 14 này. Anh em chúng ta quay. Đấy, cho nó cắt đứt luôn. Đấy. Xong, nhổ lên này. Như vậy là chúng ta đã cắt đứt những cái nhựa gợn ở đây này. Đấy, cắt bây giờ bằng rồi. Và bây giờ cái quan trọng nhất là chúng ta xử lý cái này, dây nhám. Đây. Dây nhám này Hiếu để là hơi bẩn nhưng mà không làm sao cả, đánh vẫn ok anh em nha. Đấy, chúng ta đo vừa đâu thì chúng ta cắt đấy anh em. Đây. Vì dây nhám này mình dùng được rất là nhiều.
Đấy, ok anh em ạ. Rồi chúng ta bắt vào cái mũi khoan của chúng ta thôi.